Hi, chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của Noli. Trong video lần này, Noli sẽ chia sẻ cho các bạn cách để chúng ta giảm mũi tàng hình. Trong móc thú, chúng ta sẽ gặp rất là nhiều ký hiệu tăng mũi, giảm mũi. Để giảm mũi như thế nào cho đẹp thì không phải bạn nào cũng biết cách. Bằng kinh nghiệm của bản thân mình thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn cách mà mình hay sử dụng để giảm mũi. Đầu tiên thì các bạn cần chuẩn bị cho Noli một cuộn len sợi và một cây kim móc phù hợp với sợi len đó. Mình đã chuẩn bị sẵn một mẫu mà mình đang móc dở để cho các bạn dễ dàng quan sát. Khi gặp ký hiệu giảm mũi, các bạn sẽ biết là chúng ta cần phải thu 2 mũi, giảm còn 1 mũi, hay còn gọi là 2 mũi móc trụm đầu. Bình thường thì các bạn sẽ đâm kim vào chân đầu tiên, sau đó lấy len lên, đâm kim vào chân tiếp theo, cũng lấy len lên. Sau đó thì chúng ta sẽ đi qua cả 3 vòng tròn trên kim. Và chân bên cạnh thì các bạn sẽ móc bình thường. Sau khi giảm mũi xong thì các bạn có thể quan sát được là cái mũi giảm này nó sẽ to hơn hẳn so với các cái mũi móc bình thường. Và cái phần bề mặt sản phẩm thì nó sẽ hơi nhô lên phía trên, bởi vì là chúng ta đã lấy lên 2 lần rồi kéo lại. Thêm nữa là cái mũi móc giảm nó sẽ bị xéo như thế này, nó sẽ không được đẹp. Và nó có xu hướng là kéo cái mũi móc tiếp theo để lộ ra một cái khoảng trống. Vì nếu mà cái mũi móc tiếp theo nó đi thẳng lên thì nó sẽ lộ ra một cái khoảng trống như thế này. Đây, khi mà càng lúc móc lên các cái mũi tiếp theo ấy thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ lộ ra được cái khoảng trống của cái mũi giảm. Thì cách này thì mình khuyên là các bạn không nên sử dụng. Mà có một cách khác để hạn chế cái việc giảm mũi đỡ bị lộ và gần như là giảm mũi không có cái sự khác biệt nhiều so với khi mà chúng ta móc bình thường, thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn cách này. Đây, mình sẽ móc vài mũi để nó qua được cái đoạn mà mình vừa giảm nhé. Tiếp theo thì bây giờ mình sẽ giảm 2 cái mũi này. Các bạn chú ý quan sát. Một chân móc thì nó sẽ có 2 cái cạnh, là cạnh trước và cái cạnh sau. Cạnh trước này, cạnh sau. Thì bây giờ mình sẽ không đâm chân vào cả 2 cạnh nữa, mà mình sẽ đâm vào cạnh đằng trước. Sau đó vòng kim qua, lấy cạnh đằng trước của chân thứ 2. Tức là mình sẽ đâm qua 2 cạnh đằng trước của 2 chân móc. Sau đó thì mình sẽ lấy len và kéo qua 2 cái cạnh này. Mà mình sẽ đâm vào cạnh đằng trước. Sau đó vòng kim qua, lấy cạnh đằng trước của chân thứ 2. Tức là mình sẽ đâm qua 2 cạnh đằng trước của 2 chân móc. Sau đó thì mình sẽ lấy len và kéo qua 2 cái cạnh này. Móc thêm 2 mũi đơn bình thường nữa để cho các bạn dễ dàng so sánh. 3 mũi đi. Đó. Thì chúng ta có thể thấy là bề mặt sản phẩm không hề bị nổi lên hơn. Nhìn qua thì các bạn sẽ không thể phân biệt được đâu là mũi giảm. Mũi giảm chính là mũi thứ 4. 1 này, 2, 3, 4. Mũi này thì cái phần đằng trên nó cũng đều này. Cái phần thân của chân mũi thì không bị nhô lên. Và cái mũi móc thì nó không có xu hướng đẩy, xéo sang, kéo cái sợi bên cạnh. Hy vọng là với cái mẹo chia sẻ giảm mũi tàng hình này sẽ giúp cho các bạn móc thú bông đẹp hơn. Ngoài ra thì mình có một cái video nữa chia sẻ cách tăng mũi thần thánh. Các bạn có thể xem ở phần mô tả dưới video này. Nó lên chúc các bạn thành công nhé.
Đừng quên ấn like và subscribe kênh YouTube của Noli Handmade. Bấm vào biểu tượng quả chuông để là người sớm nhất xem được video mới nhất của Noli. Noli sẽ trở lại ở trong những video hay hơn và hấp dẫn hơn. Bye!